Xin chào, bạn đã bao giờ nhìn thấy kiểu hình ảnh như thế này chưa? Trông khá kỳ lạ phải không? Thật ra, nó chỉ đơn giản là thay trục x bằng trục thời gian, nên hình ảnh này có không gian và thời gian đã bị lệch nhau như vậy. Khung hình này đang nói cho bạn biết một sự thật khiến ai cũng phải lạnh sống lưng. Đó là thời gian về bản chất chính là một trục tọa độ, và nó chẳng khác gì trục tọa độ x hay trục tọa độ y trong không gian 3 chiều cả. Điều đó có nghĩa là từng giây mà bạn đang sống ở hiện tại, trong mắt những sinh vật tư duy bậc cao, chỉ là một lát cắt mỏng và trong suốt trên trục dài của cả cuộc đời bạn mà thôi. Với họ, quá khứ và tương lai của bạn vốn đã nằm sẵn ở đó rồi, chẳng qua là bạn chỉ có thể nhìn thấy lát cắt hiện tại này. Và hôm nay, tôi sẽ lật đổ một nhận thức sai lầm mà gần như tất cả mọi người đều tin như thế. Theo cách hiểu thông thường thì, não bộ con người là một vật 3 chiều, vì vậy vĩnh viễn không thể tưởng tượng nổi không gian 4 chiều. Ngay cả các kiến thức thông thường cũng sẽ dẫn bạn tới kết luận như vậy. Nhưng điều này hoàn toàn không đúng. Không gian 4 chiều này, bạn không chỉ có thể hiểu, mà thậm chí có thể thực sự cảm nhận được hình dạng của nó ngay trong trí não của bạn. Chẳng qua là chưa có ai biết cách khai thác mà thôi, bởi trí tưởng tượng mới là thứ không thể giới hạn được, đúng không? Chúng ta cùng bắt đầu. Để hiểu về không gian 4 chiều, trước tiên phải làm rõ khái niệm về chiều. Một điểm là không chiều, không có bất kỳ hướng kéo dài nào. Một đoạn thẳng là một chiều, chỉ có chiều dài. Một hình vuông là hai chiều, có chiều dài và chiều rộng, tồn tại trên một mặt phẳng, mà bất kỳ vị trí nào cũng có thể được mô tả chính xác bằng hai tọa độ S và Y. Ta thêm một trục Z vuông góc với mặt phẳng đó, bạn đã bước vào không gian 3 chiều, nơi mỗi vị trí cần 3 tọa độ X, Y, Z để xác định. Quy luật rất rõ ràng, cứ lên một chiều là thêm một hướng mới vuông góc với tất cả các trục hiện có, rất đơn giản phải không? Vậy chiều thứ tư chính là việc thêm một trục mới khác với trục X, Y, Z và đồng thời vuông góc với cả 3 trục này. Các nhà toán học gọi đó là trục W. Nhưng một vấn đề nảy sinh ở đây, trong không gian 3 chiều không hề tồn tại một hướng vật lý như vậy. Bạn có tìm khắp 6 hướng, trên dưới, trái phải, trước sau cũng chẳng thể thấy nó. Bởi đơn giản vì ta đang ở không gian chỉ có 3 chiều, thì nhiều nhất cũng chỉ mô tả được 3 chiều. Hay nói cách khác, trục W hướng về một nơi mà vũ trụ 3 chiều của chúng ta không có sự kéo dài tới đó. Đây không phải huyền học hay triết học, mà là một sự thật hình học nghiêm túc. Mọi nhà toán học đều thừa nhận sự tồn tại của nó, nhưng không ai có thể dùng tay chỉ vào nó cả. Nhiều người khi nghe đến chiều thứ tư thì phản ứng đầu tiên là nghĩ ngay đến thời gian là chiều còn lại. Thuyết tương đối tổng quát của Einstein quả thực coi thời gian là tọa độ thứ tư, nơi khối lượng và năng lượng làm cong thời không để tạo ra trọng lực. Đây là lý thuyết vật lý đã được kiểm chứng suốt 100 năm qua, nhưng giữa chiều thời gian và chiều không gian có một sự khác biệt cơ bản. Bạn có thể tự do đi lại trong không gian, nhưng thời gian thì chỉ có thể tiến về phía trước. Bạn không bao giờ có thể đi ngược trục thời gian hay xoay chuyển một vật thể giữa hướng thời gian và không gian. Vì vậy, thời gian chỉ là công cụ về phương diện ước lượng và ước định. Còn chiều thứ tư thực sự là một hướng không gian thuần túy, hoàn toàn không liên quan đến thời gian. Làm sao để hiểu thế giới trong mắt sinh vật 4 chiều? Hãy tưởng tượng một sinh vật mà cả vũ trụ của nó chỉ là một tờ giấy. Nó sống trên mặt phẳng 2 chiều, không cảm nhận được độ dày và cũng chẳng bao giờ nhìn thấy bên ngoài tờ giấy. Nhưng khi bạn đứng ở góc nhìn 3 chiều nhìn xuống, toàn bộ cấu tạo bên trong cơ thể nó đều phơi bày trước mắt bạn. Nó hoàn toàn không có bí mật nào. Bây giờ, hãy đặt mình vào vị trí đó. Bạn chính là kẻ bị mắc kẹt trong vũ trụ 3 chiều, không cảm nhận được trục W. Nếu thực sự có sinh vật 4 chiều nhìn xuống bạn, toàn bộ cơ thể và nội tạng của bạn đối với nó là hoàn toàn trong suốt. Cơ thể bạn lúc đó chẳng khác gì một bản đồ được trải rộng ra. Vậy vật thể 4 chiều trông như thế nào? Hình dạng kinh điển nhất là siêu lập phương Tesseract, giống như việc kéo giãn một hình vuông trong không gian 2 chiều theo trục Z để có hình lập phương trong không gian 3 chiều, thì việc kéo giãn hình lập phương theo trục W sẽ tạo ra siêu lập phương. Mỗi lát cắt 3 chiều của nó là một hình lập phương độc lập, giống như mỗi trang sách là một hình vuông 2 chiều khi được cắt ra từ một cuốn sách vậy. Vì vậy, siêu lập phương này có 32 cạnh, 24 mặt hình vuông và 8 đơn vị lập phương. Đây là kết quả suy luận hình học chính xác tuyệt đối. Cuối cùng, tôi sẽ dạy bạn một mô hình tư duy để thực sự chạm vào vật thể 4 chiều trong đầu. Bạn hãy vẽ một hình lập phương phối cảnh lên tờ giấy trắng. Tờ giấy là 2 chiều, nhưng não bạn dễ dàng đọc ra thông tin 3 chiều từ đó. Bây giờ hãy xếp vô số tờ giấy như vậy thành một tập ngay ngắn. Mỗi tờ giấy là một lát cắt, mỗi tờ giấy lại là một góc khác nhau của hình lập phương. Ít nhất ta phải có 8 tờ giấy như thế. Khi bạn nhìn vào nó, trí não bạn cần tưởng tượng ra cả 8 hình khác nhau này ở cùng một hướng nhìn. Lưu ý, việc bạn xếp tờ giấy chỉ là tham chiếu để tránh bị quên các hình vẽ thôi. Bạn không phải nhìn chằm chằm vào nó, mà chủ yếu là phải nhắm mắt lại tưởng tượng. Và tổng thể tập giấy chính là diện mạo của siêu lập phương 4 chiều. Vì đây là việc của não, nên những ai có trí tưởng tượng phong phú chắc sẽ dễ dàng làm được thôi. Khi bạn hình dung ra được điều mà tôi mô tả, thì đây là cách sinh vật 4 chiều nhìn chúng ta. Nói đến đây thôi, bởi tôi nghĩ như vậy đã đủ thông tin cho bộ não của bạn rồi. Tóm lại, 4 chiều không phải vùng cấm. Nó là toán học nghiêm túc, nó là mục tiêu cụ thể. Não bộ của bạn chưa chắc
Chỉ có thể hiểu không gian 3 chiều, chỉ là nó chưa được dẫn dắt đúng cách mà thôi. Và hôm nay bạn đã bước những bước gợi ý đầu tiên để khám phá không gian cao hơn theo hướng đơn giản nhất rồi. Cảm ơn đã lắng nghe.